Để tăng cường khả năng chiến đấu chống lại các mối đe dọa không ngừng từ Trung Quốc, Đài Loan tăng cường tổ chức tập trận mô phỏng các cuộc tấn công ở trên không. Cũng tại Đài Loan, sau khi nhậm chức, tân lãnh đạo Quốc dân đảng vui mừng vì được ông Tập chúc mừng, thậm chí còn ví lời chúc là một món quà từ trên trời rơi xuống. Lập tức, đảng cầm quyền CPP chỉ trích dữ dội, cho rằng đảng Cộng hòa và đảng Dân chủ của Mỹ chả cần ai chúc mừng, và sự vui mừng quá khích này là một điều khó hiểu. Tại Trung Quốc, sau 3 năm cuối cùng thì công chúa Huawei, giám đốc tài chính của tập đoàn công nghệ nổi tiếng, cũng đã về nước. Không phải là người nổi tiếng hay nguyên thủ quốc gia, nhưng sự quay về của bà vẫn được đông đảo người dân Trung Quốc chào đón nhiệt liệt. Trong khi đó, Thượng nghị sĩ Mỹ đã chỉ trích quyết định thả bà Mạnh của ông Biden, cho rằng điều này thể hiện ông đã quá nhún nhường Trung Quốc. Các thông tin đáng chú ý khác, Phó Tổng thống Philippines chỉ trích ông Duterte về việc dọa dùng quân đội trong cuộc bầu cử 2022. Trung Quốc đã cung cấp 1,25 tỷ liều vaccine ngừa Covid-19 cho thế giới. Hồng Kông là trung tâm tài chính lớn thứ 3 trên toàn cầu. Tại Trung Đông, Israel lại phát động xung đột ở bờ Tây, 4 thành viên Hamas thiệt mạng. Mỹ bắt giữ 14 binh sĩ Mexico đi lạc qua biên giới. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin Thế giới hôm nay, ngay đầu tuần, ngay sau đây. Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đã cùng quay trở lại với FBNC Thế giới hôm nay ngày đầu tuần. Thưa quý vị, vào ngày 26 tháng 9 vừa qua, Cơ quan Phòng vệ Đài Loan MND cho biết trong thời gian gần đây, lực lượng binh sĩ nước này đã liên tục tổ chức các buổi mô phỏng của máy bay và tên lửa hành trình của đối phương vào căn cứ quân sự Jiupang, huyện Bình Đông. Mục đích là xác minh tính hiệu quả chiến đấu của vũ khí phòng không. Theo Cơ quan Phòng vệ Đài Loan MND, lực lượng phòng không của hòn đảo đã di chuyển tới các địa điểm chiến lược đã được chọn lựa kỹ càng nhằm tối đa hóa sức mạnh chiến đấu, tiến hành các chiến dịch chống lại kẻ thù và thể hiện sức mạnh của mình được đến đâu trong suốt quá trình huấn luyện. Trong cuộc tập trận, các máy bay chiến đấu và tên lửa mô phỏng đã bị binh sĩ đánh chặn bởi tên lửa pháo phòng không tầm trung và tầm xa. Đây là các cuộc tập trận trên không được tổ chức hàng năm để nâng cao khả năng chiến đấu. Việc huấn luyện bao gồm các tình huống khác nhau như đánh chặn diễn tập phản không, chuẩn bị cho phi công thực hiện các nhiệm vụ không đối không, không đối đất và không đối hạm. Tính đến ngày 31 tháng 8, quân đội đã hoàn thành huấn luyện cho 5 tiểu đoàn, 19 đại đội và 4 đơn vị tác chiến phòng không. Để tăng cường khả năng tác chiến điện tử và không gian mạng, cơ quan phòng vệ sử dụng các cuộc diễn tập tấn công và phòng thủ để phát hiện các điểm yếu và sơ hở trong hệ thống của đối phương, tăng cường khả năng bảo vệ an ninh thông tin, cải thiện việc triển khai nhanh chóng các radar di động và thiết bị tác chiến điện tử. Và cũng tại Đài Loan, vào ngày Chủ nhật vừa qua, sau khi ông Eric Chu vừa được bầu làm lãnh đạo của Quốc dân đảng KMT, Chủ tịch Trung Quốc đã gửi lời chúc mừng đến ông Eric. Đáng nói lãnh đạo KMT lại ví lời chúc mừng này của ông Tập như là một món quà từ trên trời rơi xuống. Và ngay sau đó, nhà lập pháp của đảng Dân Tiến DPP Lui Chiu-chang cũng đã chỉ trích sự vui mừng này và cho rằng đó là một điều hết sức khó hiểu. Vào Chủ nhật 26 tháng 9, đảng Dân Tiến DPP đã tổ chức một loạt các cuộc hội thảo liên quan đến an ninh của hòn đảo và ở eo biển Đài Loan, trong đó tập trung vào những thay đổi trong xã hội, sự cạnh tranh giữa các đảng phái và quan hệ xuyên eo biển. Trong sự kiện này, nhà lập pháp Lu Ching-cheng chỉ ra rằng ông Eric Chu, tân lãnh đạo của Quốc dân đảng, trước đó đã tuyên bố rằng thông điệp chúc mừng từ Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình giống như một món quà từ trên trời rơi xuống. Theo CNA, nhà lập pháp của DPP cho rằng sự vui mừng này là một việc gây tranh cãi. Ông nói rằng ông thấy cách ví von của ông Chu cũng rất kỳ lạ. Theo ông Lu, sự kiện kỳ lạ nằm ở chỗ một đảng chính trị lại đi mong đợi thông điệp chúc mừng từ một chính khách. Cả đảng Cộng hòa và Dân chủ của Mỹ đều không mong muốn điều đó. Đối với Quốc dân đảng thì khác, việc không nhận được lời chúc mừng thì sẽ mang lại cảm giác mất mát và theo ông, điều đó thể hiện đảng của ông Chu đang có vấn đề. Thêm vào đó, khi đáp lại các câu hỏi có hoặc không của ông Tập, Quốc dân đảng luôn trả lời rất mập mờ. Ông Lu gay gắt nói, Quốc dân đảng có phản đối Đài Loan độc lập không? Nếu có thì hãy tuyên bố đi. Tại Trung Quốc, theo một bản tin được phát sóng trên CCTV, người dân ở thành phố Thâm Quyến cho biết rằng họ cảm thấy rất vui vì giám đốc tài chính của tập đoàn công nghệ Huawei, bà Mạnh Vãn Chu, đã được về nước sau 3 năm bị giam giữ ở Canada. Vào ngày 25 tháng 9, bà Mạnh Vãn Chu, giám đốc tài chính của tập đoàn Huawei đã trở về nước sau 3 năm bị giam giữ ở Canada. Bà đã được người dân Trung Quốc chào đón nồng nhiệt. Đây chỉ là kế sách của Mỹ nhằm chống lại sức mạnh của Trung Quốc.
Bắt giữ bà Mạnh Vãn Chu chỉ là một trong số đó. Chúng ta có đến 1,4 tỷ người ủng hộ bà ấy. Người Trung Quốc là tuyệt nhất. Một người khác cho biết, tôi không đến sân bay hôm qua nhưng tôi đã xem phát trực tiếp cả đêm. Tôi thấy rằng có đến 100 triệu lượt theo dõi. Tôi cảm thấy rằng cả thành phố đều mong chờ bà ấy trở về. Bà Mạnh, con gái của người sáng lập Huawei Technologies, đã được phép về nước sau khi đạt được thỏa thuận với các công tố viên Mỹ vào thứ Sáu 15 tháng 9 để chấm dứt vụ án gian lận ngân hàng. Vụ dẫn độ đã là nguồn gốc của mối bất hòa giữa Bắc Kinh và Washington, trong đó các quan chức Trung Quốc đã nhiều lần lên tiếng yêu cầu trả tự do cho bà. Theo như Trung Quốc, có như vậy thì căng thẳng ngoại giao mới kết thúc. Vừa qua, Thượng nghị sĩ Mỹ Marco Rubio cho biết rằng việc thả giám đốc tài chính Huawei bà Mạnh Vãn Chu đã đặt ra những câu hỏi nghiêm túc về khả năng của Tổng thống Mỹ Joe Biden trong việc đối đầu với mối đe dọa từ gã khổng lồ công nghệ này, cũng như đối với Trung Quốc. Theo Reuters, Thượng nghị sĩ Mỹ Marco Rubio mới đây đã kêu gọi chính quyền ông Biden thông báo khẩn cấp về việc thả giám đốc tài chính của Huawei bà Mạnh Vãn Chu trước Quốc hội. Vào ngày thứ Sáu, bà Mạnh Vãn Chu đã trở lại Trung Quốc sau khi đạt được thỏa thuận với các công tố viên Mỹ để không bị dẫn độ sang nước này. Ông Rubio nói việc thả bà Mạnh đã đặt ra những câu hỏi nghiêm trọng về khả năng và sự sẵn sàng của Tổng thống Biden để đối đầu với mối đe dọa do Huawei và Trung Quốc gây ra. Sự tập trung duy nhất của chính quyền ông Biden là vào khí hậu, và chính việc này cũng đang khiến cho họ hạ thấp sự quan tâm dành cho Trung Quốc. Đây chỉ là một ví dụ khác về cách tiếp cận mềm mỏng đầy nguy hiểm của chính quyền ông Biden đối với Bắc Kinh. Người phát ngôn Nhà Trắng đã không đưa ra bất kỳ bình luận gì. Vào ngày 25 tháng 9 vừa qua, ông Michael Kovrig, một trong hai người đàn ông Canada bị giam giữ ở Trung Quốc, đã được đoàn tụ với vợ và em gái của mình tại sân bay Toronto. Việc hai công dân Canada được trả tự do diễn ra sau khi giám đốc tài chính Huawei Mạnh Vãn Chu cũng được như vậy, sau một thỏa thuận với các công tố viên Mỹ để không dẫn độ qua nước này. Trong vòng vài giờ sau khi có tin bà Mạnh bị bắt, hai công dân Canada cũng đã ngay lập tức bị bắt vào tháng 12 năm 2018. Bắc Kinh đã phủ nhận rằng các vụ bắt giữ có liên quan đến nhau. Hai người Canada là doanh nhân Michael Spavor và cựu nhà ngoại giao Michael Kovrig đã bị giam giữ ở Trung Quốc hơn 1.000 ngày. Vào tháng 8, một tòa án Trung Quốc đã kết án Spavor 11 năm tù vì tội gián điệp. International Crisis Group, công ty nơi ông Kovrig làm việc, cho biết họ vui mừng khôn xiết trước quyết định chính đáng này, đồng thời cảm ơn Canada và Mỹ vì đã nỗ lực hết mình. Chuyển sang một thông tin về tình hình chính trị tại Philippines. Sau khi nhận được thông tin Tổng thống Rodrigo Duterte đe dọa rằng ông sẽ dùng quân đội để giữ an ninh trong cuộc bầu cử năm 2022, bà Leni Robredo, Phó Tổng thống nước này, cũng đã mới đây cho biết rằng có lẽ đã đến lúc ông Duterte nên ngừng đưa quân đội vào các chiến thuật hù dọa của mình. Theo CNN Philippines, trong một chương trình phát thanh, bà Leni Robredo, Phó Tổng thống Philippines cho biết các binh sĩ vũ trang là lực lượng giúp duy trì hòa bình và trật tự, chứ không chỉ được dùng trong các cuộc bầu cử. Phát ngôn này của bà được cho là để nhắm vào Tổng thống Rodrigo Duterte. Tuần trước, ông Duterte tuyên bố sẽ điều quân đội đến để bảo vệ an ninh cho cuộc bầu cử năm 2022. Cụ thể, bà nói, tôi thực sự không hiểu giọng điệu này là gì, nghe có như là quân đội đang được dùng để đe dọa người dân, ngay cả trong dịch bệnh. Thì việc quân đội giữ an ninh cũng là điều hy hữu. Quân đội là lực lượng được huấn luyện chuyên nghiệp, do đó tôi hy vọng rằng họ không phải làm việc với mục đích hăm dọa. Là một trong những quốc gia phát triển hàng đầu thế giới, Trung Quốc luôn quan tâm và có những chính sách hợp tác với các nước đang phát triển, đặc biệt là trong công cuộc phòng chống đẩy lùi dịch bệnh Covid-19. Đến nay, Trung Quốc đã viện trợ tài chính, thuốc men cũng như là trang thiết bị y tế cho khắp các khu vực, trong đó bao gồm 1,25 tỷ liều vaccine ngừa Covid-19. Hôm qua 26 tháng 9, lễ khai mạc Diễn đàn Phát triển bền vững năm 2021 được diễn ra tại Bắc Kinh, Trung Quốc với hình thức trực tuyến. Sự kiện này do Trung tâm Nghiên cứu Phát triển của Quốc vụ viện, chính quyền thành phố Bắc Kinh và các tổ chức liên quan của Liên Hợp Quốc đồng tổ chức, nhằm thảo luận về các hành động cũng như kinh nghiệm của các bên liên quan trong việc thực hiện chương trình nghị sự 2030 về phát triển bền vững. Phát biểu tại sự kiện, Ủy viên Quốc vụ, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị nhấn mạnh Trung Quốc đang phát huy tích cực vai trò của mình đối với các nước đang phát triển, đặc biệt là vào thời điểm dịch Covid-19 đang hoành hành trên thế giới. Đây là hoạt động nhân đạo toàn cầu lớn nhất từ trước đến nay của Trung Quốc. Trước đó, Chủ tịch Tập Cận Bình cho biết Trung Quốc sẽ cung cấp tổng cộng 2 tỷ liều vaccine cho phần còn lại của thế giới vào cuối năm nay, như một cam kết hỗ trợ chiến dịch tiêm chủng toàn cầu. Ông Vương Nghị cho biết, đến nay, mục tiêu này đã đạt được hơn 50%, với 1,25 tỷ liều vaccine ngừa Covid-19 được gửi đến hơn 160 quốc gia đang phát triển trên toàn cầu. Theo kết quả của bảng xếp hạng được công bố vào ngày 24 tháng 9 do công ty tư vấn thương mại Jet In Group,
phối hợp với Viện Phát triển Trung Quốc thực hiện, Hồng Kông đã đứng ở vị trí thứ 3 trong chỉ số các trung tâm tài chính toàn cầu GFCI. Mới đây, người phát ngôn của chính quyền đặc khu hành chính Hồng Kông cho biết, việc đặc khu đứng thứ 3 trong bảng xếp hạng các trung tâm tài chính toàn cầu là một sự khẳng định rõ ràng về vị thế của Hồng Kông. Đặc khu vẫn nằm trong top dẫn đầu về các lĩnh vực khác nhau, bao gồm nguồn nhân lực, cơ sở hạ tầng, phát triển khu vực tài chính danh tiếng. Người phát ngôn cho biết trong khoảng hơn một năm trở lại đây, sự an toàn và ổn định đã được khôi phục ở Hồng Kông. Điều này có lợi cho việc thu hút nhiều nhà đầu tư toàn cầu đến kinh doanh và đầu tư, đồng thời củng cố thêm vị thế của Hồng Kông như một trung tâm tài chính quốc tế. Kế hoạch 5 năm quốc gia lần thứ 14 của Trung Quốc cũng bao gồm sự ủng hộ nhiệt tình đối với Hồng Kông để tăng cường các chức năng như một trung tâm kinh doanh toàn cầu ở nước ngoài bằng đồng nhân dân tệ RMB, một trung tâm quản lý tài sản quốc tế và một trung tâm quản lý rủi ro, cũng như tăng cường và mở rộng khả năng tiếp cận giữa thị trường tài chính của Hồng Kông và Trung Quốc. Chính phủ Hồng Kông cho biết sẽ tiếp tục tận dụng những lợi thế độc đáo, nâng cao vai trò là cửa ngõ giữa đại lục và thị trường quốc tế, đồng thời chủ động hội nhập vào sự phát triển chung, bao gồm cả việc tận dụng những cơ hội rộng lớn mà vùng vịnh lớn Quảng Đông, Hồng Kông, Macau, khu kinh tế Quy Nhơn cũng như sáng kiến vành đai và con đường. Báo cáo chỉ số các trung tâm tài chính toàn cầu GFCI được công bố lần đầu tiên vào năm 2007, được thực hiện hàng năm vào tháng 3 và tháng 9. Trong báo cáo mới nhất, 116 trung tâm tài chính đã được mang ra đánh giá và Hồng Kông đứng thứ 3 với mức điểm tổng thể là 716. Vừa qua, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cũng đã cho biết rằng ông Josep Borrell, đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu EU phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại, đã nói rằng Nga nên rời khỏi châu Phi. Vậy nguyên nhân của phát ngôn này là gì? Về phía Nga đã trả lời như thế nào? Mời quý vị sẽ cùng theo dõi ngay sau đây. Phát biểu tại một cuộc họp báo bên lề phiên họp của Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết, ông Josep Borrell đã bảo tôi rằng các ông không nên làm gì tại châu Phi hết, vì châu Phi là chỗ của chúng tôi. Đó chính xác là những gì ông ấy nói. Ngoại trưởng Sergei Lavrov cho rằng sẽ tốt hơn nếu EU và Nga cùng phối hợp hành động chống khủng bố, không chỉ tại Mali mà toàn bộ khu vực Sahara-Sahel nói chung. Ông Lavrov nói với các nhà báo rằng việc cho rằng mình đến trước và yêu cầu người khác rời khỏi đó, thứ nhất là sự xúc phạm đối với chính phủ Mali, thứ hai đó không phải là cách nói chuyện chuẩn mực với bất cứ ai. Đầu tuần này, ông Lavrov và ông Borrell đã gặp nhau bên lề Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc ở New York để thảo luận về tình hình ở Afghanistan, Ukraine và Mali. Họ cũng đề cập đến mối quan hệ giữa Nga và EU, cũng như các vấn đề của thỏa thuận hạt nhân Iran và Trung Đông. Tại khu vực Trung Đông, trong một tuyên bố mới đây, giới chức Israel cho biết đã tiêu diệt được 4 thành viên của Hamas và Hồi giáo Thánh chiến trong một chiến dịch an ninh do quân đội nước này phát động ở bờ Tây vào đêm ngày 25 tháng 9 vừa qua. 5 cuộc đấu súng giữa lực lượng phòng vệ Israel và các tay súng thuộc phong trào kháng chiến Hồi giáo Hamas nổ ra ở nhiều khu vực thuộc bờ Tây bị chiếm đóng. Theo ghi nhận ban đầu, ngoài 4 thành viên Hamas thiệt mạng, thì một cậu bé người Palestine 16 tuổi cũng ghi nhận đã chết trong sự việc này. Người chú cậu bé nói rằng cậu bé bị bắn khi đang đi bộ đến trường. Trong khi đó, Israel cũng thừa nhận có 2 binh sĩ bị thương nặng. Ở một động thái đáp trả, phong trào kháng chiến Hồi giáo Hamas ở dải Gaza lên tiếng kêu gọi leo thang phản kháng chống lại Israel tại tất cả các khu vực. Kể từ sau cuộc dội bom dải Gaza kéo dài 11 ngày vào tháng 5 vừa qua, đây được xem là vụ đụng độ bạo lực nhất giữa Israel-Hamas. Tại Nga, theo video được Điện Kremlin công bố hôm qua ngày 26 tháng 9, Tổng thống Vladimir Putin đã có một kỳ nghỉ ở Siberia kéo dài vài ngày, nơi ông có thời gian thư giãn với các hoạt động gần gũi với thiên nhiên. Kỳ nghỉ mới nhất của Tổng thống Nga tại Siberia diễn ra vào đầu tháng 9 vừa qua sau chuyến thị sát vùng Viễn Đông của Nga. Theo nguồn tin, nhiều ngày sau đó, khoảng giữa tháng 9, ông Putin cho biết bản thân sẽ tự cách ly và hủy chuyến công tác đến Tajikistan do có tiếp xúc gần với hàng chục nhân viên dương tính với virus SARS-CoV-2. Hình ảnh được ghi lại cho thấy, đồng hành cùng Tổng thống Nga trong chuyến du ngoạn Siberia lần này còn có Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu, người thường xuyên có mặt trong các kỳ nghỉ của ông Putin. Tại đây, ông Putin đã tham gia nhiều hoạt động như đi bộ đường dài hay câu cá. Trái ngược với các hình ảnh cởi trần cưỡi ngựa, đeo kính râm, tay cầm súng săn hay lái máy bay chiến đấu trước đây, trong lần xuất hiện này, ông Putin có phần dân dã bình dị hơn với lớp quần áo dày cộm. Tổng thống Putin 68 tuổi đã tiêm 2 liều vaccine Sputnik V do Nga sản xuất. Trong thông báo mới nhất, Điện Kremlin xác nhận ông Putin hiện đang khỏe mạnh.
Còn tại Mỹ, vào ngày 25 tháng 9 theo giờ địa phương, một đoàn tàu chở khách của hãng Amtrak đã bị trật bánh gần Joplin thuộc bang Montana của Mỹ. Ngay sau đó thì vào cùng ngày, Ủy ban An toàn Giao thông Vận tải Quốc gia Mỹ đã tuyên bố sẽ mở cuộc điều tra về vụ việc này. Hiện toàn bộ hành khách mắc kẹt trên tàu đã sơ tán an toàn. Và theo thông tin ban đầu, vụ tai nạn đã khiến ít nhất là 3 người thiệt mạng và khoảng hơn 50 người khác bị thương. Con số này dự báo sẽ còn tiếp tục tăng lên. Trong một tuyên bố, hãng Amtrak cho biết rằng đoàn tàu Empire Builder chở khoảng 160 người đang trong hành trình xuất phát từ Chicago đến Seattle thì xảy ra sự cố. 7 toa tàu đã bị trật bánh ra khỏi đường ray. Ngoài gây ra số thương vong trên, thì sự việc còn làm cho các chuyến tàu khác của hãng Amtrak cũng đã bị hoãn hoặc là phải thay đổi lịch trình. Các nhân viên tuần tra biên giới Mỹ mới đây cho biết rằng đã tạm giữ 14 binh sĩ Mexico sau khi nhóm người này vượt biên giới vào khu vực El Paso thuộc bang Texas. Trong một thông báo, Cơ quan Hải quan và Bảo vệ Biên giới Hoa Kỳ CBP nêu rõ, sau nửa đêm 24 tháng 9 rạng sáng 25 tháng 9, các sĩ quan CBP làm việc tại cửa khẩu ở El Paso, bang Texas, Mỹ, đã phát hiện 2 phương tiện quân sự của Mexico vượt qua biên giới từ Ciudad Juárez của Mexico tiến vào lãnh thổ Mỹ. CBP cho biết thêm, 14 binh sĩ đi trên 2 phương tiện này khai nhận rằng họ không biết mình đã vượt biên vào Mỹ. Lãnh đạo quân đội Mexico ngay sau đó đã liên hệ với Mỹ và trực tiếp đến cửa khẩu. Tất cả 14 quân nhân Mexico gồm cả thiết bị và phương tiện của họ được trả về nước trước 5 giờ sáng ngày 25 tháng 9 theo giờ địa phương. Theo nguồn tin, cửa khẩu El Paso cũng đã bị đóng cửa trong vài tiếng đồng hồ vì sự việc này. Thưa quý vị, một máy bay thuộc hãng hàng không Delta Airlines của Mỹ mới đây cũng đã phải hạ cánh khẩn cấp xuống Athens, thủ đô của Hy Lạp, vì hệ thống thủy lực trên máy bay gặp sự cố. Trong một thông báo, giới chức Hy Lạp cho biết tất cả 248 hành khách và phi hành đoàn trên máy bay đều an toàn. Một cuộc kiểm tra kỹ thuật đã được diễn ra sau đó. Phát biểu với truyền thông, một quan chức sân bay cho biết máy bay không gặp vấn đề về nào cả, đặc biệt là phương tiện này thuộc dòng máy bay Airbus 330 có lịch trình bay từ Atlanta của Mỹ đến Athens của Hy Lạp. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay ngày đầu tuần. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Quang Huy xin chào và hẹn gặp lại.